Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một món ăn đặc biệt từ măng tây ở vùng Pfalz của Đức, là nơi mình ở. Đó là món măng tây cuộn bánh xèo trứng và jambon ăn kèm với sốt bechamel. Món này là món khoái khẩu của hai con trai mình. Các bạn thử làm cho gia đình mình ăn nhé. Bây giờ mình cùng vào bếp làm nha các bạn. Trước tiên mình sẽ làm bánh xèo trứng. Nguyên liệu cần có 250g bột mì đa dụng, 500ml sữa không đường, 1 gạt thìa cà phê muối, 2 trứng và 1 lòng trắng. Còn lòng đỏ lát nữa sẽ dùng cho sốt bechamel. Trong âu này mình sẽ cho trứng, một nửa lượng sữa và muối vào. Sau đó dây hết số bột vào, quậy đều cho mịn. Sau đó đổ từ từ nốt lượng sữa còn lại vào. Nếu bột mà còn bị lợn cợn thì các bạn nên lượt qua một cái giá cho mịn nha. Trong khi để bột nghỉ thì mình sẽ làm măng tây. Mình sẽ đặt một nồi nước lên để đun trước, sau đó mình đi gọt măng tây. Hôm nay mình sẽ nấu cả hai loại măng tây xanh và trắng. Măng tây thì nên rửa trước khi gọt vỏ, và sau khi gọt vỏ thì không cần rửa lại nha các bạn. Người Đức họ ăn măng tây xanh không có gọt vỏ, mà chỉ bẻ cái phần gốc cho tới chỗ nào mà còn non và vứt cái phần gốc đi. Còn mình thấy tiếc vì măng tây khá đắt so với các loại rau khác, nên mình gọt vỏ phần gốc để dùng luôn. Còn măng trắng thì phải gọt hết, chỉ trừ ra phần ngọn khoảng 5cm. Bây giờ nước đã sôi, mình cho một chút muối và một chút đường vào nồi nước và sẽ luộc măng trắng trước trong khoảng 4 phút. Sau 4 phút thì mình cho măng xanh vào luộc tiếp thêm 6 phút nữa. Và trong khi chờ măng chín thì mình sẽ đi đổ bánh xèo trứng. Bánh xèo thì mình sẽ đổ lần lượt từng cái một cho đến hết. Số bột này thì mình sẽ đổ được khoảng chừng 10 cái bánh. Công thức này là mình nấu cho 3 người trong gia đình mình. Còn các bạn cứ theo công thức mà tính lên cho phù hợp với số thành viên trong gia đình nha. Măng đã luộc được 10 phút thì mình thử xem măng đã mềm chưa. Mình thấy được rồi. Còn bạn nào muốn ăn mềm hơn thì có thể tắt bếp và đậy vung, ngâm trong nồi khoảng 5 phút nữa nhé. Mình vớt măng ra và sau đó cho cái vỏ măng vào luộc lên khoảng 5 phút để lấy cái nước cốt để lát nữa làm bechamel sốt. Mình sẽ lược nước măng luộc qua một cái giá. Bây giờ mình sẽ nấu sốt bechamel. Mình dùng 2 thìa canh dầu ăn và 1 thìa canh bơ nhạt. Mình để lửa vừa và ngoáy cho tan hỗn hợp dầu và bơ. Sau đó mình cho vào 3 thìa canh bột mì đa dụng đầy một chút và cũng ngoáy đều cho hòa quyện với nhau. Và mình vẫn để lửa vừa cho nó từ từ nổi bọt nhiều và to như thế này. Thì mình sẽ chế vào khoảng 200ml sữa tươi không đường và 200ml nước luộc măng. Quậy đều lên, sau đó đun cho sôi. Và mình lại chế tiếp vào khoảng 100ml sữa tươi và 100ml nước luộc măng. Ngoáy đều lên và đun tiếp cho đến khi hỗn hợp sánh lại, không đặc và cũng không loãng. Nếu các bạn mà thấy còn hơi đặc thì có thể chế thêm nước luộc măng hoặc sữa tươi vào nha. Mình nêm vào đây 2 thìa cà phê nước cốt chanh và mình dùng tương cải hay còn gọi là mù tạt cho vào 2 thìa cà phê. 2 thìa cà phê bột súp, loại nào cũng được hết á. 1 thìa cà phê muối và 1 thìa cà phê đường. Quậy cho đều lên. Cái liều lượng nêm nếm này là khẩu vị của nhà mình nha các bạn. Còn các bạn thì có thể tăng hay là giảm tùy theo khẩu vị của gia đình mình nha. Sau đó mình sẽ dùng một nửa hộp kem tươi là khoảng 100ml đổ vào, ngoáy đều lên cho sôi lại. Còn lòng đỏ trứng mình cũng sẽ cho 2 thìa canh kem tươi vào, ngoáy đều lên và quậy đều vào nồi sốt, nhưng không đun sôi lại nữa nha các bạn. Sốt bechamel không nên đặc quá và cũng không nên loãng quá, mà độ sánh chảy như thế này thì là đạt nha các bạn.
Vậy là món của mình đã nấu xong rồi. Bây giờ chỉ cần cuộn lại với nhau, cho nước sốt lên rồi thưởng thức các bạn ơi. Rất ngon và hấp dẫn nha. Các bạn làm thử cho gia đình mình ăn nhé. Và xin comment chia sẻ với mình để mình được khích lệ và có thể rút kinh nghiệm được ngày càng tốt hơn. Ngoài ra bánh xào trứng còn dùng làm món tráng miệng khi ta phết lên nó mứt trái cây, mật ong hoặc là sữa đặc. Rất khoái khẩu nha các bạn. Nếu các bạn thích video của mình thì xin đăng ký kênh và chia sẻ cho mọi người cùng biết nhé. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân chào và hẹn gặp lại.